Cái lạy thứ hai là cái lạy trong lúc mình tiếp xúc với những con người, những chúng sanh mà có mặt cùng thời với mình trong cái thời gian này, giây phút hiện tại. Và cũng như trong cái lạy đầu, mình phải mọp xuống, mình phải làm cho cái gọi là cái ngã của mình nó hòa nhập với là cái dòng sinh mạng. Đây là dòng sinh mạng của tổ tiên, đây là dòng sinh mạng của thế giới trong giây phút hiện tại. Mình có thể trước hết mình hướng tới những vị Bồ Tát, những vị Mahatát. Mahatát là dịch là đại nhân, Great Being, Mahasattva. Những vị Bồ Tát, những vị đại nhân đang có mặt trên thế giới xung quanh ta trong giây phút hiện tại. Tại vì họ đang có mặt. Ta gọi họ là Bồ Tát hay không gọi họ là Bồ Tát thì họ vẫn là các vị Bồ Tát. Họ mang danh hiệu Bồ Tát hay là không mang danh hiệu Bồ Tát thì họ vẫn là Bồ Tát. Tại vì trong họ có yếu tố của sự vững chãi, có yếu tố của sự tự do, thảnh thơi và có yếu tố của sự thương yêu. Họ ở khắp nơi. Có thể trong tổ chức Medecins Sans Frontières có những vị Bồ Tát như vậy. Có những tổ chức thiện nguyện đi làm việc khắp nơi trên thế giới thì họ đem cái lòng thương, đem cái sự vững chãi, đem sự thảnh thơi của họ để mà cứu trợ, để mà làm vơi bớt những cái khổ đau đang tràn ngập của thế giới. Và trong số những người đi làm việc như vậy, họ có chất liệu của sự vững chãi, họ có chất liệu của sự thảnh thơi, họ có chất liệu của sự an lạc. Và vì vậy cho nên khi mà đi làm việc, họ không có bị chìm đắm trong cái biển khổ. Nếu không có cái bản cái chất liệu của an lạc, của thảnh thơi, của vững chãi thì mình đi làm công việc xã hội giúp đỡ người ta, mình sẽ chìm đắm luôn, mình sẽ giận hờn, mình sẽ thù hận. Nhưng mà có những người không có bị chìm đắm trong biển khổ là tại vì họ có những cái chất liệu đó mà họ có khắp nơi. Ngay trong làng Hồng chúng ta cũng có những vị Bồ Tát như này. Mở mắt ra thì chúng ta tiếp xúc với họ, thì chúng ta hòa nhập với họ. Tôi với các vị là một, tôi nương vào các vị và tôi được hưởng cái chất liệu vững chãi, thảnh thơi và an lạc của quý vị. Mình phải hòa nhập với họ, nếu không thì mình yếu. Mình phải dựa vào họ, mà đừng có đi tìm đâu xa, nó nằm ngay tại đây. Mà các vị đại nhân đó, các vị Bồ Tát đó không cần phải là lớn tuổi, đôi khi họ nhỏ xíu, và mình có thể nhận thấy ở trong họ chất liệu của sự vững chãi, của sự thảnh thơi, của sự an bình mà mình rất là cần đến. Thì trong cái lạy thứ hai, mình hòa nhập với họ để mình tiếp nhận cái năng lượng đó của họ. Mình biết rằng họ có đó là đỡ cho mình lắm. It's very comfortable to know that you are there. Thì sau khi tiếp xúc với họ, mình mới tiếp xúc với những cái loài chúng sanh mà đang chìm đắm lạc ngục trong biển khổ. Những người đang đau khổ vì chiến tranh ở Bosnia, những em bé đói ở Uganda, những người đang bị học tập cải tạo, những người đang khổ đau
đang bị áp bức, đang bị bóc lột. Những em bé lớn lên không được đi học, phải đi làm, phải đi lượm ở những cái thùng rác. Tất cả những cái người đó đều là mình cả. Mình phải thấy họ là mình phải thấy họ là con ếch đang bơi thảnh thơi trong hồ thu. Mình cũng thấy mình là con rắn nước thường đi để tìm thức ăn và đớp con ếch đó vào lòng, tại vì con rắn nước cũng cần ăn, cần sống. Trong cuộc đời có những cái khổ đau như vậy, và mình tiếp xúc với tất cả những khổ đau đó, mình đau cái niềm đau của tất cả mọi chúng sanh, mình là một với họ. Nhưng mà mình không có chìm đắm trong biển khổ, là tại vì mình đã có nơi nương tựa, đã có cái lưng tựa nơi các vị Bồ Tát và Đại Nhân. Trong cái lại thứ hai là mình phải làm cho được chuyện đó. Những cái người có hạnh phúc, có an lạc, có thảnh thơi, không cần phải đi tìm xa, không nằm nghe trong bản thân. Và những cái người đau khổ cũng không cần đi tìm xa, nhưng nằm nghe trong bản thân. Mình là họ. Mà khi mình nhận diện ra họ rồi, con mắt mình nhìn họ, nó chứng tỏ là mình thấy được cái đau khổ của họ, mình thương xót họ, mình có lòng từ bi với họ, và họ cảm nhận được cái điều đó. Cái lại thứ hai, nó đem lại hạnh phúc cho chúng ta ngay trong cái thời gian chúng ta thực tập. Cái lại thứ hai cho chúng ta thấy, cho chúng ta nhận diện được những người có chất liệu vững chãi, thảnh thơi và thương yêu, để chúng ta nương vào họ, chúng ta làm một với họ. Cái lại thứ hai cũng giúp cho chúng ta nhận diện những kẻ đang đau khổ vì nhận thức sai lầm, vì những cái nồi kết trong quá khứ, về những cái không may mắn đã xảy ra trong quá khứ của họ, để chúng ta có thể ôm lấy được họ trong hai vòng tay, chúng ta có thể đồng nhất với họ. Khi chúng ta là một thành viên của cái hội đồng quyết định rằng người này được ở hay là người kia không được ở, thì chúng ta phải dùng cái trí tuệ và cái tim của chúng ta mà nhìn cái người đó. Chúng ta không có thể làm một cách máy móc, là tại vì người đó không có đi ngồi thiền đều, người đó tạo ra một vài cái khó khăn cho tăng thân, thì chúng ta quyết định ngay rằng người đó phải đi, chúng ta phải có một cái nhìn sâu sắc hơn. Chúng ta phải hỏi người đó đi, nhưng mà người đó sẽ đi đâu, người đó sẽ trở thành ra cái gì. Ví dụ như là anh Hạnh ở sân thượng, anh Hạnh chỉ vì không có bỏ thuốc được mà bị hội đồng cho ra ngoài. Cố nhiên rằng là ở Mai Thôn thì chúng ta không hút thuốc, mà không uống rượu, mà người nào uống rượu và hút thuốc ở Mai Thôn thì cố nhiên là không được chấp nhận là một thành phần của tăng thân. Nhưng mà đó là luật, nhưng mà chưa phải là pháp. Pháp á, tức là nhìn sâu, nhìn kỹ để thấy tại sao người đó như vậy, và mình có cho người đó một cái cơ hội hay không. Mình có cho người đó một cái cơ hội 1 tuần, 2 tuần, 3 tuần hay 4 tuần để bỏ thuốc hay không. Và một cái lời cảnh cáo nói rằng trong 4 tuần mà anh không bỏ thuốc thì anh đi khỏi nơi này, nó không có đủ, nó cần phải có cái cặp mắt của mình
cái cặp mắt nhìn thương yêu. Nó cần có cái bàn tay của mình, cái bàn tay vuốt ve, dỗ dành, khuyến khích thì người đó mới được thích được. Và khi bất đắc dĩ lắm mà quyết định cho người đó ra ngoài thì mình phải đi tìm cái chỗ để cho người đó sau khi ra khỏi làng hồng nó không trở thành ra một cái cô hồn vất vưởng. Thì nếu người đó trở thành một cô hồn vất vưởng thì mình chịu trách. Cái ngày mà anh Thành biết tin là sẽ không ở được nữa thì anh ta bắt đầu hút thuốc trở lại một cách rất là bừa bãi. Chúng ta phải nhìn vào những người thực tập, người đó so với những người khác và thực tập không giỏi bằng, chưa hay bằng, chưa tới cái mức trung bình. Nhưng mà chúng ta phải nhìn thấy sâu hơn nữa là người đó có chuyển hóa không, từ khi người đó tới làng cho đến bây giờ có sự chuyển hóa không. Chính cái trình độ chuyển hóa của người đó nó là cái nền tảng của sự quyết định của chúng ta. Bây giờ đem so sánh với những người khác thì người đó không có đi ngồi thiền điều, người đó không có tham dự vào những cái sinh hoạt của tăng thân. Nhưng mà nếu nhìn kỹ có thể là người đó từ khi tới cho đến bây giờ chuyển hóa rất nhiều. Thì chúng ta phải căn cứ trên cái đó để đi tới cái quyết định là cho người đó thêm một cái cơ hội hay là không. Nói tóm lại là cái quyết định đó nó có được đi tới bằng cái từ bi của chúng ta. Mà cái từ bi đó làm sao có? Cái từ bi đó nó có được là do chúng ta nhìn và chúng ta thấy được. Cái hiểu, cái thấy nó đưa tới cái thương. Thì trong cái lạy thứ hai này, ta nương tựa, ta hòa đồng với chúng ta, hòa nhập với chúng ta, với là những người mạnh khỏe, an lạc, vững chãi tận thân. Nhưng chúng ta cũng hòa đồng chúng ta với những người có những khó khăn, những cái đau khổ. Và chính cái hòa đồng đó, cái thấy đó, cái lạy đó nó giúp cho chúng ta phát khởi được cái tâm từ bi. Và cái tâm từ bi đó khi mà có rồi nó biểu hiện nơi trên cái ánh mắt, trên cái bàn tay, trên cái bức tranh của chúng ta. Và cái đó đã bắt đầu giúp được người đó. Mà giúp được người đó là một chuyện, nhưng mà giúp được mình đồng thời. Tại vì khi mà chúng ta bắt đầu có cái chất lượng của từ bi ở trong lòng thì chúng ta bắt đầu có hạnh phúc. Cái đối tượng của từ bi là người kia không biết đã nhận được cái hạnh phúc chưa, nhưng mà khi mà cái giọt nước cam lộ của từ bi nó ứa ra từ trái tim thì ta hưởng trước. Người nào không có từ bi thì không có hạnh phúc. Đó là cái điều mà mình học được ở trong lòng. Chất liệu từ bi càng lớn thì hạnh phúc của mình càng lớn.